Vâng, tôi biết mối tình thật nhiều năm, em đã yêu, em đã chờ. Bao tha thiết dốc cả một tuổi xuân, luôn dõi theo bóng hình trong mơ. Ngờ đâu cơn mơ mãi ngu ngơ mà chẳng nên thơ. Tình duyên đã lỡ thấy em tôi tựa lá cây sắp khô. Không nên cố níu giữa người lòng đã phai, thương đã vơi, duyên đã cạn. Trong khi yếu đuối nay nhìn về ngày mai, khóc hết đi cho thỏa tâm can. Đời em đa đoan, cánh chim bay ngọn gió cuốn xoay. Tình yêu đứt gành giữa hoang mang mọi thứ đang đổi thay. Ánh mắt âm u có lòng mây mù. Bây giờ em nghĩ đến anh ta để oán thù. Nhưng tìm nơi đâu hai người bắt đầu. Xe mặc nhiên bước chúng đôi không xa nhau. Lấy hơi thư dài quên tám u hoài. Em còn kiếp sống anh thân nhân trên hai vai. Tất cả bi hài chút tương xót lại. Ném vào không khí đốt cháy hết chẳng nhớ ai. Xin được cảm ơn anh Phan Mạnh Quỳnh với một món quà âm nhạc, ca khúc Đa Đoan, một đoạn điệp khúc gửi tặng tất cả quý vị khán giả.